Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì Diễm làm thử công thức bánh trung thu nướng nhân sầu riêng với phần nhân rất là dẻo mềm. Cái khuyết điểm là nếu mà mình nướng nhanh để tránh vỏ bánh bị nứt á, thì để lâu cái vỏ nó sẽ bị mềm nhão ra. Vì vậy Diễm cũng thử nhiều cách nướng và Diễm rút ra được một số kinh nghiệm Diễm sẽ chia sẻ trong video. Bây giờ mình cùng vào bếp nướng bánh với Diễm nha. Mình sẽ đi làm nhân bánh trước. Diễm có 250g đậu xanh đã do rửa thật là sạch, 3g muối, 1 lít nước, và mình bật bếp lên á, mình nấu cho cái phần nước đậu này nó sôi. Khi mà nó sôi á, thì mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình nha. Mình giữ làm sao cho cái nồi đậu xanh của mình nó sôi là được, và mình không đậy nắp. Mình hớt bọt cho thật là sạch, và mình nấu ở cái lửa trung bình này cho tới khi mà nước á, nó rút còn xăm xắp mặt đậu. Lúc này á, mình mới lấy nắp mình đậy lại và mình sẽ hạ xuống cái lửa nhỏ nha. Bếp Diễm cái chính số thì Diễm để số 3 và mình nấu thêm 20 phút nữa thì mình sẽ được đậu xanh nó chín mềm nhừ. Là mình có thể nấu theo cách của riêng mình, miễn sao đó đậu chín mềm là được. Sau 20 phút á, mình nhắc khỏi bếp, Diễm sẽ chuẩn bị 15g bột bánh dẻo. Nếu mà mình không có thì mình sử dụng tinh bột bắp. Diễm cho vào 50ml nước. Nếu mà mình sử dụng tinh bột bắp á, thì mình cho 30ml nước là được. Mình khuấy cho bột nó tan đều ha. Rồi mình sẽ cho cái phần bột này vào trong nồi đậu xanh. Đậu xanh á, mình nên nấu vừa chín á, thì mình làm luôn nha. Diễm cho vào 150g đường. Phần bột hồi nãy mình vừa pha đó, mình cho vào luôn. Và mình mang cái đậu xanh này mình xay cho thật là nhuyễn. Đậu xanh nó rất là mềm á, vì vậy mình cũng có thể xay bằng cối xay sinh tố. Sau khi xay xong á, thì mình rây lại ha, để mình bỏ đi những cái đậu xanh lợn cợn hoặc là bột á, nó còn chưa có tan. Bây giờ mình đi xào nhân luôn nha. Bắt nồi nhân lên bếp á, thì Diễm để cái lửa trung bình ha, Diễm để số 6,5. Và ở đây Diễm có 100g dầu ăn ha, mình cũng có thể sử dụng dầu dừa, miễn dầu nào nó không có mùi nặng là được. Mình cho từng muỗng canh dầu vào nồi nhân và mình khuấy thiệt là tan đều ha. Khi mà mình thấy không còn dầu nữa thì mình mới tiếp tục cho cái muỗng canh dầu tiếp theo. Và cứ như vậy cho tới hết cái chén dầu 100g nha. Và mình thấy á, lúc mà mình khuấy đó, Diễm thấy nếu mà mình có kinh nghiệm rồi hoặc là mình muốn làm nhanh á, thì mình cứ để cái lửa làm sao nha. Cái nồi đậu xanh của mình á, lúc nào nó cũng sôi, hoặc là sôi hơn tí xíu cũng được. Quan trọng là mình phải khuấy theo một chiều và khuấy thiệt là đều tay ha, thì mình xào nhân rất là nhanh. Với cái chảo nhân này nếu mà mình xào cái lửa nhỏ thì cả tiếng hơn á, còn nếu mình xào lửa trung bình cao như vậy thì mình xào khoảng từ 35 tới 40 phút là nhân đạt. Nhân đạt là mình thấy nó sẽ tạo thành một khối dẻo mịn và mình cho tay mình sờ thử nó không có bị dính tay. Mình nên cân thì sẽ chính xác hơn. Thì với cái lượng nhân này Diễm xào đạt thì Diễm thấy Diễm cân được là 850g ha. Mình nhắc khỏi bếp và mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại tránh cho mặt nhân nó bị khô. Bắt một cái chảo lên bếp Diễm cho 250g sầu riêng. Diễm sử dụng sầu riêng đông đá nên nó hơi bị chảy nước nè. 50g đường cát ha. Và mình để cái lửa trung bình cao mình sẽ xào cái nhân sầu riêng này khoảng từ 3 cho tới 5 phút. Tới khi mình thấy nó chuyển sang cái màu trong và giống như nó hơi róc khỏi cái chảo tí xíu là được. Thì cái lượng nhân sầu riêng này sau khi mà Diễm xào xong Diễm cân lại nó khoảng 225g. Mình sẽ cân ra 150g, mình để ở đây tí xíu mình cho vào giữa nhân ha. Còn phần sầu riêng còn lại Diễm sẽ lấy để Diễm cho vào cái nhân đậu xanh. Cho vào thì mình trộn hai cái nhân này lại cho nó thiệt là đều với nhau ha, cho tới khi mà mình thấy nó tạo thành một cái khối dẻo và thật là mịn luôn. Rất là thơm. Rồi mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại, mình phải để cho nhân nó thiệt là nguội nha. Nó nguội thì mình vo nó mới dễ dàng. Khi nhân nguội rồi Diễm sẽ cân ra 75g. Cái này là nhân đậu xanh có pha tí xíu sầu riêng. Và để cho cái nhân nó dẻo mềm khi mà mình cắt bánh nó mịn đó, thì mình phải giống như là mình miết cái viên nhân như vậy nè. Đó, rồi sau đó mình mới vo lại cho thiệt là tròn. Khi mà tròn rồi mình sẽ tạo một cái lỗ ngay giữa để mình cho cái nhân sầu riêng vào. Như vậy.
Diễm cân 15 gram á, phần nhân sầu riêng Diễm cho vào ngay giữa. Và mình túm nhân lại. Nhân rất là dẻo mềm, vì vậy gói dễ lắm, không có khó. Quan trọng á là mình phải túm cho nó thật là đều, tránh cho cái phần nhân đậu xanh nó mỏng, hoặc là cái chỗ nó quá dày thì lúc mà mình cắt ra cái bánh nó không có được đẹp ha. Sau khi bọc đều rồi, mình chỉnh lại tí xíu và mình xe cho nó tròn. Như vậy là được. Mình sẽ xe hết cái lượng nhân ha. Sau đó mình sẽ quay lại mình xe thêm một lần nữa. Vì mình xem ở đây nè, cái nhân này nó rất là mềm, vì vậy mình để là giống như nó chảy ra luôn á. Mình sẽ xe nó thêm một lần nữa cho nó tròn thì cái cục nhân nó sẽ cứng hơn. Và lưu ý là mình phải để cho nó thiệt là nguội ha. Mình lấy màng bọc thực phẩm á, mình đậy lại để mình bảo quản nhân được lâu hơn. Nhân nguội hẳn á, thì nó sẽ đứng hơn để mình dễ bắt bánh đó. Diễm đi chuẩn bị bột thì cái công thức bột á, Diễm đã chia sẻ rất là nhiều lần rồi. Diễm để cái link ở phần miêu tả video ha. Diễm không có quay lại tránh làm mất thời gian của mình. Nếu mà mình chưa có xem những cái video đó thì mình xem lại nha. Với cái công thức bột này Diễm thấy nó rất là chuẩn. Tại vì cái bánh á, dù mình dùng bánh nhân mềm hay là nhân thập cẩm á, thì cái bánh nó ra vẫn rất là đẹp. Cái vỏ bánh nó không có bị khô cứng. Sau khi bột nghỉ được 30 phút á, thì mình đi tạo hình bánh. Mình lấy một tí xíu bột áo ra ngoài cái mặt phẳng nha. Diễm cân ra 50 gram bột và mình sẽ bóp á, và mình xe cho cái viên bột nó thiệt là mướt ha. Để Diễm quay gần. Tại vì cái này á, làm cho giúp cho cái bánh của mình khi mà mình đóng xong nó rất là mướt mịn. Nướng xong cái bánh nó cũng đẹp hơn nữa. Mình lấy tí xíu bột áo đó, rồi mình thoa đều hai mặt của viên bột. Lưu ý là mình không nên sử dụng bột áo nhiều, tại vì như vậy lúc mà đóng bánh xong cái mặt bánh nó sẽ không có còn mướt nữa. Tí xíu nữa Diễm sẽ quay hai cái bánh để cho mình xem cái bánh mà sử dụng bột áo nhiều và sử dụng bột áo vừa đủ. Sau khi thoa đều bột áo rồi thì mình cán ra hình tròn ha. Và một cái kinh nghiệm mà Diễm rút ra được là mình sẽ thoa một cái lớp nước ở mặt trong của bột. Như vậy á, giúp cho khi mà mình nướng bánh xong á, cái nhân á, nó bám chặt vào bột và nó không có bị những cái phần rỗng đó. Tại vì có nhiều bạn thường á, nhắn cho Diễm làm cái nhân mềm này xà làm xong mà cái vỏ bánh nó tách khỏi cái nhân. Thì cái nguyên nhân là do cái phần bột mặt trong nó quá khô đó. Rồi mình cứ gói lại thôi. Đó, mình ép thiệt là sát ha. Và mình túm mình kéo bột lên. Nếu mà mình sau khi mà mình túm bột xong á, mình xoa mà mình thấy có cái bọng khí hay chỗ nào mình rờ mà mình cảm nhận là nó không có bám sát á, vào trong cái nhân á, thì mình phải lấy cây tăm đó, mình phá bỏ cái bọng khí đó đi và mình xe lại cho nó thiệt là mịn luôn. Đó, Diễm xe, Diễm kiểm tra nó phải mịn như vậy nè. Và mình kiểm tra mình thấy nó rất là chặt và chắc ha. Như vậy thì lúc mình đóng bánh, cái bánh nó mướt, nó mịn và khi nướng xong á, cái vỏ bánh nó bám sát vào trong cái phần nhân. Mình thoa tí xíu bột áo lên bánh ha. Cái chỗ nào mà mình làm cái bề mặt thì mình xoa nhiều tí xíu. Rồi mình đóng bánh thôi. Đóng bánh nhân mềm thì nó dễ hơn nhân thập cẩm á. Mình chỉ cần ấn xuống đợi khoảng 3 giây là mình lấy lên được. Vậy là mình đã làm xong. Để Diễm quay hai cái bánh. Cái bánh này là mình sử dụng bột áo vừa đủ, mình thấy ha, rất là mướt đẹp. Trong khi cái bánh này nè là Diễm sử dụng bột áo hơi nhiều nè. Mình thấy mình đóng là nó bị nứt liền ha. Mặt bánh nó không có mướt. Mình để bánh ở đây. Bây giờ mình đi làm nóng cái lò nướng. Diễm bật cái lò lên, hai lửa trên và dưới, không có bật quạt nha. Nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F. Khi mà lò nướng nó đã nóng đủ rồi đó, thường á, lò nướng nhà Diễm là 10 phút, thì mình sẽ mình đặt bánh ở đảnh giữa của lò nướng. Và mình nướng trong khoảng thời gian từ 9 tới 10 phút. Diễm lưu ý là tối đa là 10 phút thôi nha. Tại vì nếu mà mình nướng lâu quá thì nó sẽ bị nứt á. Quan trọng là mình nhìn mình thấy vỏ bánh á, nó chuyển sang cái màu trắng đục á, là mình lấy bánh ra khỏi lò. Khi bánh lấy ra khỏi lò nướng á, thì mình phun nước liền lên luôn nha. Trời, Diễm lúc mà Diễm làm video thì Diễm mới thấy là cái bánh nó bị nứt tí xíu nè. Nhưng mà tại vì á, lúc mà còn nóng á, cái vỏ nó sẽ phồng. Khi mà mình để nguội thì nó co lại thì Diễm lại không thấy. Chỉ thấy cái lúc mà mình làm video thôi. Vì vậy á, mình cứ phun nước thiệt là đều ha. Rồi mình để cho bánh nó nguội thì cái phần nứt á, tự động nó cũng sẽ co lại. Khi mà bánh thật nguội rồi á, thì mình mới lấy cái hỗn hợp phết trứng á, mình phết lên bánh. Thì cái công thức Diễm cũng để ở phần miêu tả video nha. Mình cứ pha đều những cái nguyên liệu với nhau á, là được. Mình chấm cái cọ cho nó khô ráo tí xíu rồi mình phết đều lên trên mặt bánh.
Và cái lò nướng á, mình sẽ làm nóng lò trước ha. Lúc này á, Diễm sẽ bật lò ở nhiệt độ là 200 độ C. Khi mà lò nóng đủ rồi á, thì mình mang bánh mình đi nướng liền. Và mình cũng đặt bánh ở rãnh giữa của lò nướng. Mình nướng bánh ở nhiệt độ 200 độ C, 392 độ F trong vòng từ 9 tới 10 phút. Tối đa cũng là 10 phút nha. Lúc này á, để mình làm cho cái vỏ bánh nó chín kỹ hơn nữa. Tại vì nếu mà không chín kỹ đó, thì lúc mà mình để lâu cái vỏ nó sẽ bị mềm nhão. Và mình nướng ở 200 độ C thôi. Nếu mà nướng cao quá thì cái bánh nó dễ bị vàng mà nó lại chưa có chín. Mình phun nước liền đều khắp mặt bánh ha, mặt bánh và thành bánh. Và mình sẽ để cho bánh nó nguội. Khi mà bánh nguội á, Diễm sẽ quay gần bánh cho mình thấy cái xung quanh thành bánh á, nó đã chín, trong khi cái mặt bánh, những cái hoa văn mà nó nằm ở dưới thì lại nó chưa có chín kỹ. Đó, ví dụ như cái bánh này đây mình nhìn nè, mình thấy á, có những cái phần nó còn trong, thì những cái phần đó nếu mà mình để lâu ngày thì nó sẽ bị mềm nhão đó. Vì vậy á, mình phải nướng 3 lần cho cái công thức này thì Diễm thấy cái vỏ bánh á, để lâu nó mới khô ráo. Và nướng 3 lần như vậy á, Diễm thấy nướng xong cái bánh nó rất là đẹp luôn, nó bóng lắm. Mình dùng cái hỗn hợp trứng á, mình phết lên mặt bánh một lần nữa. Vậy là cái công thức bánh này mình sẽ nướng tổng cộng 3 lần ha. Lần cuối cùng này á, thì mình cũng làm nóng cái lò nướng trước ở nhiệt độ là 200 độ C, 392 độ F và mình nướng tối đa là 8 phút thôi nha. Diễm á, thì Diễm nướng 7 phút. Tại vì nếu mà mình nướng lâu quá sẽ làm cho cái nhân bánh á, nó bị khô, nó không còn dẻo mềm và ngon nữa. Đó, mình nhìn kỹ mình thấy lúc này nó đã chín đều hết rồi và nó vàng nè. Mình để cho bánh nó thật nguội ha. Mình để như vậy, rồi sau khi nó nguội xong á, mình cho vào trong túi ni lông hoặc hộp kính mình bảo quản. Đây là bánh Diễm để được 24 tiếng thì mình thấy cái màu nó đã lên, nó thay đổi hơn, nó bóng, nó đẹp hơn nhiều ha. Và cái hoa văn á, vẫn còn giữ được, bên dưới thì không quá vàng. Và vỏ bánh á, lúc này á, bắt đầu nó mềm rồi. Bánh này á, thì mình bảo quản ở nhiệt độ phòng được từ 5 tới 7 ngày. Sau 4 ngày á, vỏ bánh nó mềm rồi á, thì nếu mà mình muốn ăn được lâu mình nên cất vào trong tủ đông đá nha. Hoặc là tủ lạnh cũng được. Khi ăn á, thì mình hâm cho nó ấm ấm lại thì nó rất là mềm, dẻo và ngon. Bánh rất là hấp dẫn nhờ phần nhân sầu riêng tươi, nó dẻo mềm bên trong như vậy nè. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh trung thu. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.